Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn thêm một món kem được làm từ nguyên liệu chính, đó là bơ. Thì hôm nay mình sẽ làm kem bơ nha các bạn, với công thức rất là đơn giản nhưng rất là ngon và ăn tốt cho sức khỏe cũng như là thanh nhiệt cơ thể. Thì để làm được món kem bơ thơm ngon, dẻo mịn, các bạn chuẩn bị cho mình các nguyên liệu bao gồm: ở đây mình chuẩn bị là 1 kg bơ, ở đây là bơ sáp đó các bạn, rất là ngon ha. Rồi tiếp theo nữa là 1 hộp sữa chua có đường, 1 hộp sữa đặc, thương hiệu nào cũng được, 2 bịch sữa tươi không đường. Nếu các bạn thích ăn ngọt hơn thì các bạn thay thế bằng sữa tươi có đường. Rồi ở đây là 200 ml nước cốt dừa, các bạn nhớ là mình dùng nước cốt dừa nhất. Và đây là 100g đường. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện công thức làm món kem bơ tại nhà này nhé. Rồi bây giờ mình sẽ cho bơ vào để mà mình đi xay nha các bạn. Bơ này nó không chín quá các bạn ơi, nó vừa chín tới luôn. Rồi tiếp theo mình cho hết 100g đường vào để mình xay chung với bơ luôn. Tiếp tục các bạn cho vào đây hết 1 hộp sữa đặc. Rồi các bạn quan sát, các bạn sẽ thấy là đây, bơ của mình là các bạn rất là dẻo mịn luôn ha. Bây giờ thì mình sẽ để riêng sang một bên nha các bạn. Quá ngon luôn. Các bạn chuẩn bị cho mình một cái nồi sạch khác để mình đi nấu sữa và nước cốt dừa nha. Rồi đây là hộp sữa đặc của mình á, lúc nãy mà mình xay chung với bơ á, thì nó vẫn còn sót lại ở trong hộp như thế này. Bây giờ các bạn sẽ cho vào đây là 200 ml nước lọc để mà mình tráng lấy hết sữa luôn nha. Tiếp theo các bạn cho vào đây 2 bịch sữa tươi không đường. Rồi đây là bịch thứ 2. Tiếp tục cho vào đây 200 ml nước cốt dừa. Rồi các bạn bỏ đi cái lớp cặn này. Rồi các bạn bắt lên bếp, các bạn khuấy một chiều với mức lửa trung bình cho đến khi sữa và nước cốt dừa nó sôi nhẹ lên, tức là nó hơi ấm ấm khoảng 40 độ là các bạn sẽ tắt bếp ha. Sữa với nước cốt dừa các bạn cần phải nấu sâu lên như thế này để khi mình ăn á, với những bạn mà bụng yếu thì vẫn có thể ăn được. Và đặc biệt đó là cái kem bơ của mình sẽ bảo quản được lâu. Rồi trong trường hợp mà các bạn không có dụng cụ đo nhiệt độ á, thì các bạn có thể là quan sát bằng mắt thường. Các bạn nấu được một lúc các bạn sẽ quan sát, sẽ thấy là sẽ có cái hơi nước nó bốc lên. Đó, hơi nước nó vừa bốc lên là các bạn có thể tắt bếp liền. Đừng nấu quá lâu. Nấu quá lâu là nước cốt dừa và sữa nó sẽ bị tách nước. Nó khiến cho cái kem của mình nó không có còn được dẻo mịn nữa. Rồi, mình thấy là sữa đã bốc hơi lên rồi. Giờ mình tắt bếp ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho hũ sữa chua vào. Các bạn nhớ là sữa chua các bạn phải cho ra khỏi tủ lạnh để cho nó hết lạnh hoàn toàn nha. Rồi, sau khi sữa nước cốt dừa mình đã nấu lên cho nó ấm, bây giờ mình cho vào trong hỗn hợp bơ và sữa đặc đã được xay nhuyễn, mình cho vào luôn. Cho vào lúc ấm luôn. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy cho đều lên để cho bơ nó hòa quyện ở trong sữa nha. Cái thao mình hơi nhỏ, các bạn có thể là dùng cái thao nó to hơn. Hôm nay mình làm đến 1 kg bơ và cũng hơi nhiều ha. Mình làm để dành ăn dần. Thời tiết dạo này cũng rất là nóng. Các bạn trộn bằng cây phới lòng thì nó sẽ nhanh đều hơn. Rồi mình cho ra một cái nồi to hơn các bạn để mình khuấy cho dễ nha. Đó, bây giờ thì kem bơ của mình nó cũng đã hòa quyện đều và nó sánh là như thế này, rất là ngon luôn. Đó, như thế này là vừa nha các bạn. Lượng nước, lượng sữa như thế này là chuẩn rồi đó. Về độ ngọt thì các bạn có thể là tùy thích nha.
nên là nếu các bạn mà không thích ngọt của mình á, hoặc là thích ngọt ít thì các bạn giảm cái lượng đường lại là được rồi. Rồi bây giờ mình sẽ cho vô túi nha. Các bạn có thể là cho vô hộp cũng được, hoặc là cho vô túi nhỏ giống như của mình cũng được. Rồi sau khi mình đã cho hết vào trong túi như thế này, bây giờ các bạn cho vào trong ngăn đá của tủ lạnh đến khi nào mà kem bơ của mình nó đông lại, dẻo mịn thì các bạn lấy ra và thưởng thức nha. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành xong công thức là món kem bơ hả các bạn. Mình đã cho vô ngăn đông của tủ lạnh á. Bây giờ thì kem bơ của mình á cũng đã đông lại như thế này rồi. Đó. Bây giờ thì mình sẽ thưởng thức để cho các bạn xem được là kem bơ của mình ngon như thế nào nha. Màu rất là đẹp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho bơ ra ngoài đĩa để thưởng thức nha các bạn. Bơ này mình phải ăn lúc trời nắng nóng thì rất là ngon. Bơ rất là dẻo luôn các bạn. Hay mình vẽ bơ cho các bạn xem nha. Đó, ngon chưa? Ngon lắm luôn. Bơ rất là dẻo, mịn. Và nhiệt độ mà các bạn điều chỉnh ở trong tủ lạnh nó cũng rất là quan trọng nha. Các bạn đừng có để cho cái tủ lạnh của mình nó lạnh quá thì kem nó dễ bị đông đá nha các bạn. Nè, dẻo quẹo luôn á. Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công với công thức là món kem bơ tại nhà. Có thể gọi đây là món kem bơ túi. Rồi nếu như các bạn cảm thấy yêu thích, đừng quên like và đăng ký kênh ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm món kem bơ nha các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào những món ăn ngon tiếp theo. Bye bye.